Sau 2 lần thất bại nhục nhã, đầu năm 1288, vó ngựa Nguyên Mông lại gầm vang, cuốn theo dã tâm xóa tên Đại Việt khỏi bản đồ. Trên biển Đông Bắc, hơn 600 chiến hạm, hàng chục vạn quân, cờ đen ngập trời, tiến vào dưới trướng Ô Mã Nhi và Trương Văn Hổ. Biết rõ, đánh vào lương thảo, tức là bóp nghẹt nhịp thở quân giặc, Trần Hưng Đạo chọn Vân Đồn làm nơi bày trận mai phục. Những con thuyền nhỏ của quân Trần lặng lẽ nép mình vào vách đá, mai phục trong màn sương mặn gió biển. Mũi tên, vò dầu, mồi lửa, tất cả sẵn sàng, chỉ đợi một hiệu lệnh khai hỏa. Trong men say chiến thắng sớm, đoàn thuyền Nguyên ngạo mạn rẽ sóng, từng bước lọt trọn vào tử địa. Trên vách đá, hiệu lệnh âm thầm chuẩn bị, biển trời Vân Đồn như nén lại hơi thở. Khoảnh khắc chờ đợi đã kết thúc, ngọn lửa phục kích sắp bùng lên. Đừng bỏ lỡ phần 2, cao trào trận Vân Đồn. Đêm Vân Đồn, tín hiệu lửa rực sáng, quân Trần đồng loạt lao ra như sấm vang trẻ đôi màn đêm. Những chiếc thuyền nan nhỏ bé lao vút, đâm thẳng vào đoàn chiến hạm Nguyên Kiêu Căng, phá vỡ thế trận. Tên lửa vun vút giáng xuống như mưa sao băng, biến Quang Lương thành biển cháy khủng khiếp. Bao tải lương thảo nổ tung, khói đen bốc cuồn cuộn, lửa đỏ liếm dọc thân thuyền. Trần Hưng Đạo hạ lệnh sắt thép đánh thẳng vào lương, chặt đứt mạch sống của giặc. Bất ngờ và kinh hoàng, quân Nguyên loạn hàng, chống trả vô vọng giữa biển lửa. Cả vịnh Vân Đồn hóa thành địa ngục đỏ rực, ngọn lửa quyết tử của Đại Việt nuốt chửng đoàn thuyền kẻ thù. Trong biển máu và khói lửa, thuyền Nguyên tan tác, đừng quên theo dõi phần 3, hủy diệt đoàn quân xâm lược. Bị phục kích bất ngờ, thuyền lương nổ tung, chìm xuống biển sâu, mạch sống quân Nguyên bị cắt đứt không thương tiếc. Không còn lương ăn, không còn đội hình, lính Nguyên kinh hãi nhảy xuống biển, bỏ mạng giữa sóng dữ. Quân Trần dồn ép không nương tay, từng mũi tên, từng ngọn giáo truy sát kẻ thù tháo chạy. Trên soái thuyền, Trương Văn Hổ tuyệt vọng, lệnh rút lui trong hỗn loạn, mặc cho đoàn quân tan vỡ như bèo trôi. Tiếng hô sắt tháp rung chuyển biển trời, lá cờ Đại Việt tung bay phấp phới giữa biển khói lửa. Trong khói lửa mịt mù, Trần Hưng Đạo trầm tĩnh đứng hiên ngang, ánh mắt sáng ngời niềm tin chiến thắng. Trận Vân Đồn toàn thắng, sóng biển trở lại yên bình, báo hiệu hồi kết bi thảm đang chờ quân Nguyên trên sông Bạch Đằng. Trận Vân Đồn, chiến thắng rực lửa, mở đường cho Bạch Đằng lịch sử. Hãy cùng khám phá những trang sử hào hùng trong series huyền sử Việt Nam.